Rồi xin chào các bạn, sau một thời gian dài vắng bóng do mình bận quá nhiều công việc nên thời gian ở đây mình ít có làm clip test các máy cho các bạn xem. Hôm nay mình vừa kiểm tra xong cái máy này, mình sẽ giới thiệu test cho các bạn xem. Cái máy này là máy cắt cỏ Komatsu B365Z, đã được độ chế từ máy ba lô xuống, đã được gắn bình xăng dưới và gắn cái chế ga ngang tự động cho nó. Nhưng ngoại hình nó rất còn mới. Piston mình cũng đã tháo ra kiểm tra, bên cái bô này đã tháo ra kiểm tra piston là không có vết xước luôn. Đây, bên ngoài của nó đây. Ngoại hình rồi rất là đẹp nha. Rồi bây giờ mình sẽ khởi động giật thử cho các bạn xem. Máy này thì nó rất là khỏe nha, đường kíp piston của nó là 36 ly. Đường kíp piston của nó là 36 mm. Chạy rất là bốc, rất là khỏe. Sử dụng động cơ xăng 2 thì xăng qua nhớt nha các bạn. Cái này thì mình đợt này về chỉ có được một cây duy nhất này thôi. Các bạn nào muốn quan tâm thì liên hệ với mình để biết thêm chi tiết nha. Rồi xin chào các bạn.